Cái gu dạo này thích hột sò kim xuyên lấp lánh đó mấy bà ơi. Chị mới chịu á, tôi mới tìm được đôi giày này cũng xinh quá trời xinh luôn. Mà hè rất là thích luôn á mấy bà. Vừa xinh vừa điệu nữa, cùng tôi unboxing thử như thế nào nha. Cái hạt cườm nó đính trên cái vải lưới nè. Lưới nó thoáng, mà mình nghĩ là mang mùa hè rất là mát luôn á. Mình đính rất là chắc chắn, đế cũng dẻo nữa. Phơm cũng rất là xinh. Trời ơi, dạo này cái gu không thể nào chịu nổi mấy cái đôi bánh bèo này. Bye bye mấy bà nha, tôi là Út của Nhung.